Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu món đậu hũ non chiên nha. Và cách làm của mình thì chiên sẽ không bao giờ bị nát. Các bạn xem hết video của mình để biết cách làm nhé. Đầu tiên là mình cắt các khoanh tròn, độ dày vừa phải, không mỏng quá. Tiếp theo là chúng ta chuẩn bị một ít bột năng, lăn đậu hũ non vào trong bột năng nha. Không cần lăn bột quá dày đâu các bạn. Và sau đó là chúng ta sẽ thả đậu hũ non vào trong dầu đã sôi nha. Nếu đậu hũ non mà không có tẩm bột năng á, mình thả vô á, là mình sẽ đậu hũ non nó sẽ bị rã ra, nó sẽ không được còn nguyên miếng nữa. Nên các bạn tẩm bột vô á, bỏ vào chiên thì sẽ đậu hũ sẽ không bao giờ bị nát. Này các bạn nhìn thấy không? Đậu hũ không bao giờ bị nát nha. Cách làm rất là đơn giản, chúng ta chỉ cần một ít bột năng. Sau khi đậu hũ non đã vàng thì chúng ta vớt ra một cái vợt để cho ráo dầu. Đậu hũ non này mình ăn kèm với lá tía tô chấm ít nước tương, hoặc là có nhiều người thích mắm tôm thì có thể chấm mắm tôm, rất là ngon. Các bạn thử làm theo cách của mình nha. Món này rất là rẻ, chúng ta chỉ cần mua 2 cây đậu hũ non với giá khoảng 16 đến 20 ngàn, một ít lá tía tô với lại một ít nước tương hoặc mắm tôm là chúng ta sẽ có một bữa tối rất là thanh đạm rồi. Các bạn cứ thử và ăn có gì review lại cho mình nha.